to quá anh em ơi, mưa to quá rồi. Long ơi, có thấy mưa không? Vũ ơi, có thấy mưa không? Vũ ơi, hơi mưa thôi đúng không? Quang có mưa không? Quang hỏi cao ấy. Thoa ơi, có mưa không Thoa ơi? Vân Anh ơi, có mưa không? Không mưa đâu. Ừ, không mưa đúng không? Trời nắng to mà. Cao ơi, Cao, có mưa không? Có mưa không? Ướt hết rồi, đâu nữa. À, ướt hết rồi à? Ướt mẹ chim rồi này. Tưởng là không mưa. Trời nắng to mà. Mẹ mình đã linh tính lúc rồi, chưa chất rồi. Cao ơi, lúc mà giờ bắt đầu mưa, tôi định rủ ông về luôn.